Hello everyone and welcome back to IELTS Perfect. This is video number 10 already. We've almost finished all of the reading stuff. Chào mừng các bạn quay lại với khóa học IELTS Perfect. Hôm nay mình đến với video thứ 10 rồi các bạn. Và hầu như là chúng ta gần sắp sửa hoàn thành xong toàn bộ phần reading của cả khóa này. Về nội dung thì hôm nay chúng ta sẽ đọc một bài đọc liên quan đến chủ đề là British Culture, văn hóa của nước Anh. Và dạng câu hỏi hôm nay chúng ta sẽ làm quen là matching the headings, tức là mình sẽ ghép những cái tiêu đề phù hợp vào trong những đoạn văn của mình. But first I want you to take a look at these photographs right here on the screen. Trong mấy bức hình này bạn thấy cái gì nhỉ? Okay, what do you see? You see a dog. It's a bulldog, right? And then the bulldog, and next to the bulldog we got some games. Interesting. Well, in Britain there is a game called bulldog. Actually, it's kind of chasing game, like a Vietnamese traditional game. Bài đọc hôm nay chúng ta thì nó liên quan đến văn hóa của Anh, nhưng mà cụ thể là một trò chơi truyền thống ở Anh, người ta gọi là bulldog. Cái trò chơi này nó mang tên là bulldog các bạn. Tôi cũng chẳng biết tại sao nó lại mang tên của cái con chó bull này, nhưng mà người ta giải thích nó chơi rượt đuổi giống như là những cái trò chơi trốn tìm mình hay chơi ở Việt Nam vậy. Ok, nó chỉ là một cái tên gọi thôi. But anyway, they are going to talk about how the bulldog games are disappearing in Britain. Và bài đọc của mình liên quan đến cái vấn đề là tại sao những trò chơi truyền thống như thế này nó đang dần mất đi ở đất nước Anh. Thì ngoài trò bulldog này ra cũng có một vài trò chơi khác người ta đề cập. Và trước khi mình đến với bài đọc thì tất nhiên sẽ là phần từ vựng. Hôm nay thì mình chỉ có vài từ thôi, có 6 từ các bạn. Now let's take a look. Từ số 1, pastime. Từ pastime này thì nó có nghĩa là hobby, nó có nghĩa là preference, tức là một cái sở thích của bạn. What you enjoy doing in your free time. Chúng ta thấy mắc cười ha, pastime nhưng mà lại là liên quan đến hobby của bạn rồi. Pastime. Rồi từ số 2 là động từ ban. B-A-N, ban, tức là nghiêm cấm việc gì đó. Ban, for example, smoking is banned inside cinemas, tức là người ta cấm hút thuốc ở trong những rạp chiếu phim. Ban. Rồi từ số 3 chúng ta có variation. Danh từ variation là những sự đa dạng. Ok, one type, two type, three types, variation. Chúng ta có rất nhiều thể loại khác nhau gọi là variation. Từ số 4 chúng ta có cụm từ là come as no surprise. Cái gì đó nó đến với mình và nó không làm cho mình ngạc nhiên thì mình ta gọi là come as no surprise, tức là một việc gì đó rất là bình thường đối với mình. Ok, came as no surprise to me. Rồi số 5 chúng ta có danh từ injury. Injury tức là for example you play football, right, and then you fell down and you broke your arm, or maybe you broke your leg, or maybe you hurt your neck. That's called injury. Injury là một chấn thương, ví dụ như bạn chơi thể thao là bạn bị gãy tay gãy chân gì đó, hoặc là thậm chí là gãy cổ là thì chúng ta gọi là injury, chấn thương. Và từ cuối cùng của mình là danh từ justification. Justification là một cái sự gọi là giải thích, một lời giải thích hoặc là một cái điều gì đó bạn nói ra để biện minh cho một việc khác. Justification. Now let's pronounce the words together. Chúng ta phát âm lại những từ này trước khi mình nhìn vào bài đọc. Từ số 1, pastime. Pastime. 2, ban. Ban. 3, variation. Variation. 4, come as no surprise. Come as no surprise. 5, injury. Injury. 6, justification. Justification. Okay, I think we are ready to move on to the reading text. Chúng ta vừa xem qua từ vựng rồi, có lẽ đây là lúc chúng ta phải đi vô phần bài đọc. Bây giờ bài đọc hôm nay của chúng ta về vấn đề British culture. Vậy nên tôi đã nói hồi nãy, dạng câu hỏi mà mình sẽ dùng để làm quen với bài đọc này đó là matching the headings, tức là mình ghép những cái tiêu đề, cái heading lại, xem coi tiêu đề nào phù hợp với đoạn văn nào. Bây giờ cái hình thức của dạng câu hỏi này như sau, người ta sẽ cho bạn một mớ những cái heading, một cái list của rất là nhiều tiêu đề.
Ví dụ cái bài đọc của bạn nó có 5 đoạn thì có thể người ta cho đến 7 hoặc thậm chí 8 cái heading, tức là thừa ra 2-3 cái. Khó là khó ở chỗ đấy. Và bây giờ các bạn hãy quan sát những heading sau đây. Và tất nhiên điều đầu tiên chúng ta cần làm đó là gạch dưới những từ khóa. Underline the keywords in all of the sentences. Let's start. Okay, let's check things up. Nếu như là tôi thì tôi sẽ gạch dưới những từ sau đây như các bạn thấy ở trên màn hình. Đối với câu số 1 thì tôi gạch dưới từ disappearance và traditional, tức là cái truyền thống nó biến mất. Ok, những hai từ đó tôi thấy là quan trọng. Thì có thể các bạn gạch thêm từ sport thì cũng được, nhưng mà tôi lại không gạch từ đó tại vì tôi ngầm hiểu là sport rồi. Đối với câu số 2 thì tôi gạch dưới từ disappearance of classic, tức là những cái mà classic nó biến mất đi. Ok, cho nên tôi cần tìm cái nào có classic. Right. Câu số 3 tôi gạch dưới từ dangerous, nguy hiểm. Câu số 4 tôi gạch dưới từ best, traditional. Cái game nó phải là traditional nhưng nó phải là best one. Like number 1, not number 2, not number 3, but the best one, number 1. Câu tiếp theo thì tôi gạch dưới từ explanation. Chúng ta cần tìm một lời giải thích. Right. Explaining. Why, and why. Câu tiếp theo tôi gạch dưới từ not. Not a very British Bulldog, tức là không phải là như vậy. Right. Not. Từ đó quan trọng nhất. Rồi câu số 7 tôi gạch dưới từ no real support. Không có sự hỗ trợ thực sự nào. No real support. Câu số 8 thì là differing opinions, tức là những quan điểm khác nhau. Câu số 9 là different ways, cách thức khác nhau. Và câu số 10 là closer look, một cái nhìn kỹ hơn. Và cái gì đó tức là giải thích nhiều hơn. Alright, giving more details and examples. Now let's go to the reading text. Bài đọc của chúng ta thì nó dài lắm, nó có tới 5-6 đoạn cơ. Chúng ta cùng xem qua. Tiêu đề của mình là Is this the end of traditional British playground pastimes? Đây có phải là sự chấm dứt của những cái trò chơi truyền thống ở Anh hay không? Thì chúng ta có hai đoạn là A, B, sau đó tiếp theo là đoạn C, D và E. Còn không các bạn, chúng ta vẫn còn một đoạn F, đoạn cuối cùng, your comments. Ok. Và với 6 đoạn này thì nhiệm vụ của chúng ta là match 10 cái tiêu đề hồi nãy vào 6 đoạn. Và bây giờ chúng ta hãy xem từng đoạn một. Đối với đoạn đầu tiên, section A. Bây giờ đoạn đầu tiên nó ngắn nhất. Tôi cho các bạn 3 cái heading. Nhiệm vụ của các bạn bây giờ là tìm xem heading nào phù hợp với đoạn này. Let's start. Okay, I think we have found the answer. Nếu các bạn đọc kỹ thì bạn sẽ thấy rằng trong đoạn A người ta nói như sau. Traditional pastimes, right, rồi increasingly being banned. Tức là những cái những trò chơi truyền thống đó, những cái sở thích truyền thống đó thì nó ngày càng bị cấm đi, increasingly being banned. Như vậy thì heading nào phù hợp? Đó chính là câu number 1. Traditional, the disappearance of traditional playground sports. Sự biến mất của những cái trò chơi truyền thống. Ok. Và từ quan trọng đây là từ traditional, chứ không phải là classic. Traditional. Ok. Now let's move on to section B. Đoạn B thì nó dài ngoằng đến thế này đây các bạn. Và tiếp theo là hai cái heading thôi. Choose the best heading for section B. Okay, let's check the answer. Nếu các bạn đọc thật là kỹ thì các bạn thấy đoạn này tuy nó dài nhưng mà mấu chốt của nó sẽ xoay quanh vấn đề sau đây. Chúng ta thấy rất là nhiều những ví dụ về các luật chơi này. Does not involve animals, rồi involves runner, trying to, tức là trò chơi mang tên là bulldog nhưng mà lại không có liên quan gì đến mấy con chó bull cả. Nó chỉ là những người chơi người ta chạy thôi. Rồi if caught, nếu mà bị bắt được thì như thế nào đó. Trò chơi Conquers thì cũng là một trò chơi khác, right? Rồi cái luật chơi nó như thế nào đó, vân vân. Như vậy thì nếu chúng ta nhìn tổng thể hơn thì đoạn này đang nói về vấn đề nào? Đáp án chính là câu số 5, number 5. A closer look at some traditional games. Tức là một cái nhìn kỹ hơn về một vài trò chơi truyền thống.
người ta giải thích rõ hơn, they give more explanations, more examples, they clarify the rules, người ta trình bày cho các bạn luật chơi, cách chơi như thế nào. Ok, close the look. Let's go to the next paragraph. Chúng ta đến với đoạn tiếp theo, section C. Đoạn này thì nó ngắn hơn đoạn rồi, và chúng ta có 3 tiêu đề. Now choose the best heading. Okay, I think we are ready to check on the answer, right? Let's see. In this paragraph, you can see some information that is underlined. For example, they have had accidents and broken arm or leg, or hit their opponent's hand. Như vậy, đoạn này các bạn thấy người ta đề cập đến vào vấn đề có thể xảy ra trong quá trình bạn chơi game. Ví dụ như bạn bị tai nạn này, bạn bị gãy tay gãy chân này, hoặc là bạn đánh ngay vào cái bàn tay của đối thủ thay vì đá vào trái banh, chẳng hạn như vậy. Vậy thì tiêu đề hợp lý cho đoạn này đó chính là câu 3, number 3. The dangers of the playground. Những nguy hiểm khi chúng ta tham gia chơi những trò chơi này. Dangers, right? Now let's go to the next section. Chúng ta đến với đoạn tiếp theo, section D. Đoạn văn này thì dài hơn một chút và chúng ta vẫn có 3 heading. Now choose the best heading for section D. Okay, I think we're ready to find the answer. In paragraph D, you see these pieces of information are important. Những phần thông tin sau đây cực kỳ quan trọng trong đoạn D này. Bạn thấy người ta nói rằng that the main reason for forbidding these games is again fear of injury. And sometimes the justifications are even stranger. Người ta nói rằng là cái lý do chính mà họ cấm những cái game này đó là họ sợ bị injury, right? Họ sợ bạn chơi nhiều mà sẽ gãy tay gãy chân gì đó, vân vân. Và đôi khi những lời biện minh nó còn lạ hơn nữa, người ta giải thích phía sau. Và như vậy thì cái heading hợp lý nhất chính là number 5. Possible explanations for the bans. They ban the game, no more playing, and they explain why. Họ cấm chúng ta chơi và họ giải thích tại sao. Okay. So in this video, I have been talking to you about the British Bulldog and the Conkers and some other games, and British culture in general. And we practice matching the headings to the appropriate paragraphs. Trong video vừa rồi thì chúng ta đã xem một bài đọc về một vài trò chơi truyền thống của nước Anh, và mình đã thực hành loại câu hỏi là nối những cái tiêu đề vào đoạn văn phù hợp. Dạng câu hỏi này thì yêu cầu các bạn đọc và nhìn ra được cái ý chính của đoạn, nhìn cái tổng thể của nó thay vì cái tập trung vào những chi tiết. Right. So please practice more in order to be better when you're dealing with headings. Do the exercises that follow this video and review the vocabulary as well. I'll see you in the next video. Bye!